Do mua muốn mua. Cá gì em? Gạo. Số gì anh nghe tới vậy? Bóc cũng đi vậy luôn. Nói cho mẹ bóc cái đây coi đây rồi nhỏ nè. Rồi bao nhiêu đầu đây hình đá đâu. Trời quá, coi tao đang ăn nó mới kịp đâu. Cá sấu là ăn thịt người, ăn thịt sấu này. Mọi người mà nó xuống nó tơi luôn á. This flimsy bamboo bridge. Maybe I should be losing the weight next time. Okay. Oops. X-rated. To visit orphan house and trade the money or everything, you know. Corruption everywhere. Yeah. And you know, he see they only spend very few money, you know. And so many job of course run into their pocket. So corrupt.
Talking on the cell phone. Yeah.